rồi đi, chạy xe đó với em đi. Con xin bự lắm, con nhỏ hơn ngồi được đâu. Không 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 không. Chạy đi con, chạy cho em ngồi nữa mà. Thấy Yến tức tức sợ luôn. Xe nhỏ quá sao em ngồi được. Rồi đổi cho xe nó đi. Chạy coi xe Yến ơi.